Tàu hũ kho dưa cải chua. Canh gì đẹp nấu chung với canh đậu hũ nấu với bí đao. Thịt chay kho với chao với sả ớt nha. Món này ăn hấp dẫn lắm nha bà con. Cái này món ăn đơn giản cuối tuần ở chùa Hòa Hảo, như bà canh bí đao nấu chung với tàu hũ non. Còn ở đây là thịt chay kho chung với chao chấm xà lách. Đó là dưa cải mần dưa chua kho chung với đậu hũ. 3 món đơn giản thôi nha chị. Không trái là nhất rồi.